Hi, xin chào tất cả các bạn đã đến với Trang nè, được không? Hôm nay tụi mình sẽ chia sẻ về một việc, đó là một người phụ nữ bây giờ đã có chồng trên giấy tờ. Xin chia sẻ lại cho tất cả các bạn đang có nhu cầu và cũng giống như tìm hiểu về cái việc là làm sao để làm giấy đăng ký kết hôn với người nước ngoài. Thì chiếc video này chắc chắn sẽ rất là hữu ích ha. Vậy thì let's go! Đầu tiên á, khi mà các bạn muốn đi mình nói đơn giản là nếu như các bạn muốn đi đăng ký kết hôn với người Việt Nam thì nó khá là dễ rồi, nhưng với người nước ngoài thì nó sẽ khó hơn và nó sẽ có rất là nhiều chuyện cần phải chuẩn bị luôn. Vậy thì đầu tiên các bạn nên làm gì? Nếu như các bạn đang ở thành phố Hồ Chí Minh thì đó là một điều rất tuyệt vời, được không? Vậy thì như thế này, khi các bạn ở Hồ Chí Minh, các bạn sẽ đi qua Ủy ban Nhân dân quận. Tức là bạn đăng ký hộ khẩu của bạn ở quận nào thì bạn tới quận đó. Sau đó các bạn sẽ đi vào phòng tiếp dân, xin hồ sơ, chứng từ này nọ các kiểu. Thì các bạn sẽ nhờ người ta hỏi là nếu như muốn đăng ký kết hôn với người nước ngoài thì đến đâu, người ta sẽ chỉ cho bạn. Sau khi đó các bạn tới, các bạn sẽ nói với lại cái chị hướng dẫn hoặc các anh hướng dẫn là anh chị ơi, có thể nào giúp cho em biết được rằng là hồ sơ sẽ như thế nào hay không? Thì mình giả sử giống như là mình làm ở quận Bình Thạnh, khi mà mình tới Ủy ban Nhân dân quận Bình Thạnh số 6 Phan Đăng Lưu, ngay cái cổng á, là cái cổng nói chung là cái cổng đối diện với lại Lăng Ông, Bà Chiểu. Thì khi đó mình đi vào thì mình gặp chị ấy, chị nói là thì chỉ cho mình một cái tờ giấy rõ ràng luôn, đó là hướng dẫn hồ sơ kết hôn có yếu tố nước ngoài. Một tờ như vậy luôn. Vậy thì các bạn chỉ cần làm theo cái tờ này thôi, các bạn sẽ đỡ mất thời gian hơn rất là nhiều. Thật ra thì ban đầu mình cũng đi lên, xong mình cũng lên internet, xong mình cũng search, mình cũng tìm kiếm, rồi mình cũng làm khùng làm điên. Nhưng mà cuối cùng ra là nó vẫn thiếu tùm lum và nó cũng không đúng một cái gì cả. Nhất là những cái form hiện tại ở trên mạng á, đã là những cái form cũ rồi. Tất cả những cái form mình download về và mình viết trước á, cuối cùng rồi mình cũng phải viết lại từ đầu khi mà mình tới đó. Ok, vậy thì đầu tiên mình sẽ đọc qua cho các bạn nha. Tức nghĩa là hướng dẫn hồ sơ đăng ký kết hôn thì sẽ có một là tờ khai. Thì cái tờ khai đăng ký kết hôn này nó sẽ giống như vậy nè mọi người. Để mình lấy cho mọi người coi nhé. Đây là cái tờ khai đăng ký kết hôn, nó sẽ như thế này. Nhưng mà cái vấn đề nằm ở chỗ đây là một tờ khai cũ rồi. Lời khuyên của mình là các bạn nên lên trên Ủy ban Nhân dân quận và các bạn xin cái tờ khai để các bạn có thể về nhà tự khai, hoặc là đến hôm các bạn đi lên các bạn nộp hồ sơ thì các bạn lấy cái tờ khai này ở đó các bạn khai trực tiếp luôn cũng được, không có vấn đề gì cả. Vậy thì nếu như những bạn nào á, mà là nhà của bạn ở các tỉnh khác đi, thì các bạn có thể hoàn toàn nhờ ba mẹ hoặc là người thân của các bạn lên trên đó hỏi trước và xin cái tờ giấy đó, thì các bạn sẽ dễ dàng chuẩn bị hơn ha. Ok, một cái tờ khai mẫu như vậy rồi thì các bạn cứ nhớ là tới đó điền cũng được, hoặc là không thì xin về trước, từ cái hôm các bạn đi hỏi thì các bạn xin trước là được ha. Cái số 2 đó là photo giấy tờ tùy thân, chứng minh nhân dân, hộ khẩu, hộ chiếu hoặc thẻ xanh vân vân may. Thì photo giấy tờ tùy thân tức nghĩa là các bạn không cần công chứng. Nhớ nha, không cần công chứng. Và thật ra thì ở đó họ sẽ chỉ lấy có một bản photo thôi. Nhưng mà lời khuyên của mình là để cho nguyên một cái process, nguyên một cái hành trình mà các bạn đi làm giấy này á, các bạn nên, thiệt luôn, lời khuyên của mình, các bạn nên làm 5 bản photo để dành sẵn. Tại vì lúc đi làm khùng làm điên đi kiểm tra mental health, đi kiểm tra mình có bị khùng bị điên hay không thì cũng cần tới luôn. Cho nên thành ra là các bạn cứ nhớ là các bạn cho mình 5 bản photo trước. Ok, rồi sau đó là bây giờ mới tới cái phần vui nè. Đó là giấy khám sức khỏe về tình trạng tâm thần của cả nam và nữ. Tức là thể hiện là các bạn có bị gì không, các bạn có thế nào không, thì các bạn phải đi. Vậy thì như thế này đây, dù là các bạn ở tỉnh nào đi chăng nữa thì không sao. Mình nghĩ là nếu như các bạn nào mà đang ở Sài Gòn thì các bạn cứ đến thẳng viện tâm thần các bạn làm. Cho dù là các bạn có hộ khẩu ở chỗ khác thì cũng không sao cả, hộ khẩu của tỉnh khác cũng không sao, các bạn tới đó bạn khám vẫn được ha. Thì mình đọc nha,
bệnh viện tâm thần là nằm ở số 766 Võ Văn Kiệt, quận 5, kế bên bệnh viện nhiệt đới. Thì khi mà các bạn đến á, thì các bạn chỉ cần lên hỏi là em muốn có chứng chỉ của bệnh viện tâm thần xác định em là người bình thường. Thì khi các bạn đến chỗ đó rồi sẽ có bạn chỉ dẫn lên luôn, rất là dễ. Khi các bạn đi, các bạn cần phải chuẩn bị một chuyện. Hôm bữa mình đi mình đã không biết thì mình đã không chuẩn bị. Đó là các bạn phải chuẩn bị cả nam và cả nữ, mỗi người 4 tấm hình. Mỗi người là 4 tấm hình nha. Vậy thì cái lời khuyên lớn nhất của mình khi các bạn làm cái này đó là các bạn đi ra ngoài in hẳn luôn 10 tấm giống như mình đây, và chồng trên giấy tờ của mình thì tụi mình chưa làm đám cưới mọi người. Thì đó, thì nếu mà như vậy thì các bạn có thể làm hoàn toàn rất là đơn giản, đó là đi ra làm hẳn 10 tấm giùm cho mình nha. 10 tấm 3x4 hoặc là 4x6, cả hai bạn cùng size với nhau là được, và 34 hoặc 46 đều được. Ok, sau đó rồi các bạn sẽ đi vào đó, các bạn sẽ được khám khùng khám điên. Thì khi các bạn đi khám khùng khám điên thì nếu như các bạn lấy ở trong ngày thì nó sẽ đắt hơn, nhưng nếu các bạn lấy qua ngày thì hôm bữa mình trả 400.000 cho một người. Vậy tức nghĩa là vị chi là mình đã chi 800.000 cho hôm đó. Mình về mình sẽ nhận được mỗi một người như thế này đây mọi người. Mỗi một người của mình là được nhận là 3 tờ mang về và 2 tờ và 1 tờ mỗi người được sao lưu ở bệnh viện. Thì khi mà mình nhận cái này về rồi á, thì thật ra mình còn dư 2 bản mỗi người đó, thì mình chỉ cần nộp 1 bản thôi, nhưng mà lúc nào họ cũng làm dư ra cả. Xong đi khám khùng khám điên này rất vui nha mọi người, thật ra đi lên rất vui. Mọi người hỏi mình là có câu hỏi gì gọi là quá khó khăn khi mà hỏi hay không, thì hoàn toàn bình thường đó, những câu hỏi rất bình thường. Nếu bạn bình thường là bạn hoàn toàn có thể trả lời được, không sao cả. Tiếp theo đây, cái mục này sẽ là cái mục rất nhức đầu, đó là mục giấy tờ chứng minh tình trạng hôn nhân. Vậy thì giấy tờ chứng minh tình trạng hôn nhân này nó sẽ có một cái khó khăn như sau. Đối với người Việt Nam á, thì là những bạn nào mà ở thành phố Hồ Chí Minh, hộ khẩu thành phố Hồ Chí Minh đi thì nó đỡ, thì các bạn chỉ cần lên Ủy ban Nhân dân phường mà các bạn ở nha, phường chứ không phải quận nha. Lúc các bạn lên nộp á, nộp lên trên quận, nhưng mà làm giấy mà chứng nhận độc thân á, thì làm ở trên phường của cái quận mà bạn đăng ký hộ khẩu. Bạn đi lên đó thì nó sẽ như thế này đây. Một lời khuyên tiếp theo của mình cũng chính là đừng đao ở trên mạng về, vì hôm bữa mình đao ở trên mạng về rồi cuối cùng nó cũng sai bét, mình cũng phải điền lại từ đầu mọi người ạ. Thì cái tờ này nó sẽ như thế này, được không? Cái tờ này nó sẽ như thế này đây. Các bạn đừng đao ở trên mạng, nhưng mình đã nói các bạn nên 1000% đi lên đó lấy. Thì khi mà các bạn lên trên phường, các sẽ phải có hộ khẩu và chứng minh nhân dân nữa. Cho nên đừng quên đó là khi đi lên phường lấy tờ khai xác nhận tình trạng hôn nhân thì lấy tờ khai, điền tờ khai cộng theo, phải mang theo hộ khẩu, chứng minh nhân dân và tiền. Rồi, nếu như mà lên đó mà họ cần bản bản photo thì các bạn, cho nên mình đã nói là các bạn nên phô sẵn 5 bản đó để các bạn mang theo, khi họ cần thì sẽ đưa ra. Tại vì có một cái là mình rất là may mắn là cái tờ giấy độc thân của mình thì mình tự điền là một điều chắc chắn phải rồi, nhưng mà ba của mình đã giúp mình rất là nhiều trong cái process, đó là mình chỉ cần đi tới ngồi ở đó và đưa hết giấy tờ cho ba mình, thì ba mình đã là người take care, người quan tâm, người làm hết những phần còn lại. Nên thật ra thì mình cũng thấy mình rất may mắn. Thì đó, mình chỉ có thể dặn các bạn là mình thấy được ba mình mang nè, giấy này, xong nhắc lại một lần nữa, hộ khẩu, chứng minh nhân dân, mấy bản photo, xong rồi đi ra triển khai. Tờ của chúng ta thì đã dễ rồi mọi người, nhưng cái tờ của cái người đăng ký kết hôn là chồng của chúng ta thì không hề dễ dàng một tí nào cả. Đây, thì đối với lại chồng trên giấy tờ, chồng sắp cưới ngoài đời của mình, người ở với mình suốt những năm vừa qua, thì khi anh ấy đi làm cái tờ chứng minh độc thân, nó sẽ có rất là nhiều những cái sự nhức đầu khác nhau. Giả sử như bạn của mình đó nha, có chồng là cái anh đó, ảnh là một cái người mà có cái quốc tịch mà không có đại sứ quán ở Việt Nam luôn,
thì ảnh phải apply đơn online, xong rồi gửi gửi giấy tờ đi qua nước đó, xong rồi quay trở lại Việt Nam, kiểu vậy rất là nhiều luôn. Nhưng mà những bạn nào mà quen như là Canada, Mỹ, hoặc là Áo hay là gì đó, nói chung là chỉ cần có đại sứ quán ở Việt Nam là các bạn đã hên lắm rồi. Hãy nhớ vậy nha. Hôm nay mình xin được chia sẻ một trường hợp hên, đó là trường hợp giống mình là hên đây. Thì khi mà bạn trai của mình là anh ấy là người Canada thì anh ấy sẽ lên đại sứ quán thì ở ngoài Hà Nội rồi, anh sẽ lên lãnh sứ quán ở Sài Gòn. Thì khi mà ảnh đi tới đó xong thì tùy theo mỗi một đại sứ quán khác nhau thì họ sẽ có yêu cầu khác nhau. Nhưng mà lãnh sứ quán và đại sứ quán ở Canada thì họ bắt bạn phải book trước. Tức nghĩa là bạn phải đặt hẹn rồi bạn mới tới, chứ không phải là bạn tới giống như là tụi mình là cứ tới là tới xong ngồi đợi đâu, không có đâu. Họ sẽ book hẹn trước rồi họ tới. Sau khi book hẹn xong tới thì sẽ trả 50 đô. Được không? 50 đô thì bạn sẽ được nhận về cái này đây mọi người. Thì khi mà tới xong rồi điền này nọ các kiểu xong thì mình có một cái lời khuyên rất lớn nha mọi người, là mọi người cần để một cái giấy nốt, hoặc là mọi người nên đi chung với lại chồng hoặc là bạn trai của các bạn để làm cái gì, để điền những cái thông tin cho nó đúng. Không thì nó sai thì rất là phiền, vì mỗi lần làm cái này rất mất thời gian luôn mọi người. Thì khi mà mọi người tới xong á, nó sẽ có, ví dụ như ở Canada nó sẽ có cái tờ này đi, thì các bạn nhớ những cái điều rất quan trọng trong cái tờ này là gì. Ở phía trên điền đúng là mình không nói rồi nha, nhưng ở phía dưới này, được chưa, phải có ngày nha mọi người. Thấy cái ngày không? Trời ơi, đây là một câu chuyện buồn tiếp theo. Tức nghĩa là bạn trai của mình đã đi lấy cái tờ này, lấy về tới rồi, hí ha hí hửng rồi. Tờ này thì nó sẽ có được cái thời hạn sử dụng là 6 tháng từ cái ngày mà các bạn đóng cái đơn này lên. Thì anh ấy đã đi rất vui, đóng được cái này rồi. Thì đến khi mà tới một cái nơi được gọi đấy là Sở Ngoại vụ, chính xác, để phải dịch cái tờ này ra và phải được một lần công chứng của Sở Ngoại vụ nữa thì mới biết được một chuyện, đó là quên đóng cha cái ngày. What the fuck? Thế là sao? Vì không đóng cái ngày, anh ấy lại tiếp tục phải quay ngược lại lãnh sứ quán để chỉ đóng cái ngày lên thôi. Bởi vậy các bạn nhớ là phải điền đầy đủ, và thấy người ta chưa đóng cái ngày là phải đóng liền cái ngày luôn. Và khi mà các bạn làm cái này xong, nó sẽ có cái tờ bill, cái tờ này hóa đơn, nó phải giữ cái hóa đơn nó lại luôn, để lỡ như mà có lỡ quên mất là ngày nào thì ít ra vẫn còn có cái ngày ở trong cái bill để đóng được cho các bạn ha. Nhớ là ở Sở Ngoại vụ họ không chấp nhận các bạn không có ngày, phải có ngày họ mới chịu. Vậy thì nè, khi mà cái này á, nó rất là mắc cười ở chỗ là mình cũng hỏi là tại sao phải làm như vậy. Nhưng mà khi mà người ta nói, bây giờ mình sẽ coi lại đọc lại trong tờ giấy này cho mọi người nghe nha. Cho mình họ sẽ kêu như nè: hợp pháp hóa lãnh sự. Tức nghĩa là sao? Phải chắc chắn được là sẽ có một cái ông sẽ qualify rằng là đúng rồi, là cái này là đúng của cái ông mà gọi là trưởng, hay là cái ông mà đứng on top của cái lãnh sự quán, là đúng cái chữ ký của ông này rồi. Tức nghĩa là phải đi qua một bên nữa. Và cái chỗ đó là nằm ở đâu? Dạ nó nằm ở, khó nhớ, không biết đọc sao cho nó đúng nữa. Thì mình xin để địa chỉ ở đây nha mọi người. Mọi người hãy tới đây. Nó nằm ở ngay cái chỗ khu vực gần Dinh Độc Lập á. Rất gần luôn mọi người nhé. Rồi thì hợp pháp hóa lãnh sự này nó sẽ được cái gì? Đó là cái tờ đằng trước này nó là thế này đúng không mọi người? Thì cái tờ đằng sau đây, chứng nhận hợp pháp hóa lãnh sự, mọi người thấy không? Phải có cái mặt này nha mọi người, không làm được gì hết. Vậy thì một cái tờ mà đúng để có thể đi nộp được, để thể hiện được rằng người ấy độc thân, được không, mà là người nước ngoài, thì chúng ta phải có trang single. Sau đó tới cái trang được chứng thực và được Bộ Ngoại giao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam chứng nhận hợp pháp hóa lãnh sự Việt Nam, giấy tờ tài liệu bla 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 bla, trời ơi đầy đủ hết, phải có hết cái này thì mới được ha. Sau đó rồi thêm một câu chuyện tiếp theo, phải ở chỗ đó các bạn sẽ đóng tiền đúng không, để họ giữ, họ xác nhận. Sau khi xác nhận xong họ phải dịch sang tiếng Việt. Vậy thì các bạn có thể tới đó và các bạn trả tiền để họ dịch sang tiếng Việt cho các bạn luôn. Thì mình trả là 200 mấy
gần 300 mấy á, khoảng tầm 300 mấy chục ngàn á, mình cũng quên rồi, khoảng tầm 300 mấy chục ngàn để dịch cái bản này ra. Thì lúc nào cũng vậy, khi đi làm giấy tờ thì mình rất là sợ, nên lúc nào mình cũng sẽ kêu dịch khoảng tầm 2 hoặc là 3 bản để mình dự trữ, đó có vấn đề gì đi chăng nữa thì nó luôn luôn có cái backup mà không phải làm lại từ đầu. Thì sau đó nó sẽ dịch ra như vậy nè mọi người ha. Sẽ có bản tuyên thệ. Thì cái bản tuyên thệ này là cái rất là quan trọng, nó sẽ dịch ra lại thành một cái bản tuyên thệ giống như thế này. Và thế là rồi họ sẽ dịch ra, xong mà họ sẽ có như này thấy không, lại Bộ Ngoại giao chứng lại vậy. Tức nghĩa là sao, họ sẽ dịch ra cái tờ đó lại một lần nữa, nó sẽ có tờ tiếng Anh, cái mộc, xong rồi lại có cái bản tuyên thệ, xong rồi lại có cái mộc nữa là kết thúc chương trình. Và sau đó cái cuối cùng là cái tờ dịch này. Bởi vậy các bạn phải nhớ là các bạn phải có đúng, thật là đúng, đầy đủ luôn, đến cái địa chỉ đó làm giùm cho mình luôn. Sau khi lấy được cái tờ chứng nhận độc thân ở lãnh sự quán hoặc đại sứ quán rồi thì mang tới cái vị trí này ở Sài Gòn. Còn ở Hà Nội thì mình chưa có thử bao giờ nên chưa biết. Nhưng mà ở Hà Nội thì các bạn có thể cũng hoàn toàn tìm lên cái là Sở Ngoại vụ, tới Sở Ngoại vụ ha. Xong thì cái mục số 4 này là cái mục nhức đầu nhất và cái mục pain in the ass nhất, là cái mục mà kiểu khó chịu nhất. Các bạn chỉ cần vượt qua được cái mục này là mọi thứ đã rất đơn giản rồi. Tiếp theo đó là giấy ghi chú ly hôn nếu có người có quốc tịch Việt Nam ly hôn ở nước ngoài. Vậy thì những cái trường hợp mà những cái trường hợp ly hôn thì các bạn phải có giấy là đã ly hôn, xác nhận là bây giờ không còn cái gì nữa, và phải có luôn cả cái giấy ly hôn đó. Còn nếu như mà những bạn nào mà chưa có lấy chồng bao giờ thì đây sẽ là một cái bước tiến dễ dàng hơn cho mọi người rất nhiều. Vậy thì mình xin tổng kết lại một lần nữa cho mọi người nhớ. Đầu tiên là nếu như các bạn muốn đăng ký giấy kết hôn chuẩn bị với người nước ngoài, chuẩn bị khoảng tầm từ 3 tới 5 triệu, được không, tùy nước, nó sẽ tùy giá khác nhau. Sau đó rồi mọi người sẽ cần cho mình đó là chứng minh nhân dân, hộ khẩu và cái hộ chiếu của cái người chồng của các bạn hoặc là người vợ của các bạn. Photo dùm mình 5 bản mỗi cái để có thể đi nộp. Sau đó là hình làm dùm mình 10 tấm, bởi vì khi các bạn đi làm giấy đăng ký kết hôn tờ khai cũng sẽ phải dán hình luôn. Tiếp theo nữa đó là các bạn sẽ cần giấy khám khùng khám điên, giấy khám sức khỏe, và cái này khi các bạn làm ra họ đã cho các bạn 3 bản rồi nên các bạn yên tâm. Tiếp theo là giấy chứng minh tình trạng hôn nhân của người Việt Nam và người nước ngoài luôn. Cái này là lúc pain in the ass nhất, cố gắng làm thật là gọn ghẽ. Và cuối cùng là nếu có ly hôn thì có giấy ly hôn, vậy thôi. Cuối cùng khi các bạn tới, các bạn nộp hồ sơ xong, chị sẽ rất vui vẻ tươi cười, không có vấn đề gì cả, và đóng 1 triệu đồng. Case của mình là đóng 1 triệu đồng, các bạn đóng 1 triệu đồng và chị sẽ xin số điện thoại lại với câu nói là có vấn đề gì thì chị sẽ gọi, còn không thì cứ đến đúng ngày, nó sẽ có giấy hẹn mọi người ha. Nó sẽ có giấy hẹn, giấy tiếp nhận hồ sơ và giấy hẹn để đi lấy giấy kết hôn. Rồi xong, rất là hay rồi. Thì không có gì nữa. Thành ra chúng ta sẽ kết thúc video tại đây. Và bên cạnh đó là tụi mình sẽ để backup video ở dưới. Tức là xong cái này sẽ là cái tiến trình mà mình đi tới lấy giấy kết hôn của hai đứa mình thì sẽ mắc cười như thế nào. Và cảm ơn mọi người rất là nhiều, và mình mong rằng chiếc video này đã thật là bổ ích cho mọi người luôn, để cho mọi người có thể thu ngắn được cái việc làm giấy kết hôn của mọi người nhé, mà nhất là với người nước ngoài. Rồi, peace, và chúc mọi người sẽ có một cuộc sống thật là hạnh phúc. Bye bye. Quên nữa, hồi nãy mình quên mất là không nhắc với các bạn. Đó là khi mà các bạn đi nộp đơn, khi mà chúng ta mới nộp đơn thôi nha, nộp đơn lên trên quận thôi và đóng tiền phí 1 triệu á, thì các bạn không cần phải đi lên cùng với chồng của mình, chúng ta chỉ cần nộp đơn một mình thôi cũng được. Thì cho nên thành ra những bạn nào á, mà ở xa hoặc là ở tỉnh á, thì các bạn không cần yêu cầu chồng mình phải bay cùng mình trong khoảng thời gian đó. Nhưng mà sau đó 10 ngày làm việc mà khi các bạn tới nhận giấy đăng ký kết hôn thì các bạn phải đi cùng với nhau mới được nha, cả hai người cùng phải đi với nhau. Vì lúc này thì chúng ta sẽ phải ký giấy, và không những là ký giấy không thôi mà chúng ta còn phải ký ở trong một cái quyển sổ nữa, cho nên thành ra là cả hai bạn cùng đi. Vậy thì tính ra là trong suốt một khoảng thời gian các bạn làm giấy đăng ký kết hôn này, các bạn có thể chia việc cho nhau làm để cho nó nhanh hơn. Nhưng mà cái việc cuối cùng đến để lấy giấy là chúng ta phải cùng đi với nhau nha. Và cuối cùng nữa đó là nếu như các bạn muốn được lấy giấy theo kiểu là sẽ có người trao thì các bạn cần phải báo trước cho họ, giống như là các bạn phải báo trước
vào cái ngày các bạn đi nộp hồ sơ là các bạn muốn được trao giấy thì họ sẽ trao giấy nha. Còn không á, thì nếu các bạn không nhắc đến cái chuyện đó thì họ sẽ chỉ trao bình thường, giống như là tụi mình quay thế này thôi. Rồi, cảm ơn mọi người rất là nhiều nha.